Hành trình qua ảnh 21 năm từ chia cắt đến ngày đoàn viên. 1. Năm 1954, Hiệp định Geneva tạm chia đất nước tại vĩ tuyến 17, nhưng tổng tuyển cử không diễn ra do Mỹ can thiệp, biến miền Nam thành tiền đồn chống cộng. 2. Tháng 7 năm 1954, Ngoại trưởng Mỹ John Foster Dulles bay đến Paris gặp Ngoại trưởng Anh Anthony Eden và Thủ tướng Pháp Pierre Mendès-France bàn về kế hoạch can dự vào Việt Nam. Chỉ 20 ngày sau hiệp định, Mỹ bắt đầu chiến dịch tuyên truyền, vận động di cư và viện trợ quân sự cho chính quyền Sài Gòn. 3. Nhân dân hai miền kiên quyết đấu tranh đòi thực hiện hiệp định. Năm 1959, hình thành tuyến đường Trường Sơn do đoàn 559 mở lối, xuyên 3 nước Đông Dương, đưa hơn 2 triệu bộ đội vào Nam và bất chấp bom đạn Mỹ. 4. Mỹ Diệm lập hơn 16.000 ấp chiến lược để kiểm soát nông thôn, chống chiến tranh du kích. 5. Khu trục hạm USS Maddox DD-731 liên quan sự kiện Vịnh Bắc Bộ, tạo cớ để Mỹ chính thức đưa quân vào Việt Nam. Ngày 8 tháng 3 năm 1965, lính Mỹ đổ bộ Đà Nẵng. 6. Mỹ ném bom miền Bắc nhằm cắt chi viện. Cuối năm 1972, Điện Biên Phủ trên không buộc Mỹ ngồi lại đàm phán tại Paris. 7. Hiệp định Paris ký ngày 27 tháng 1 1973 giữa bốn bên Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, Mỹ, Chính phủ Cách mạng Lâm thời miền Nam Việt Nam Cộng Hòa. Sau 4 năm đàm phán, Mỹ buộc phải rút quân khỏi miền Nam, mở đường cho thống nhất đất nước 2 năm sau. 8. Năm 1973, đấu tranh chính trị tại miền Nam, yêu cầu quân Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa thực hiện quyền tự do dân chủ theo Hiệp định Paris. 9. Đầu năm 1975, cuộc tổng tiến công mùa xuân mở đầu từ Tây Nguyên, tiếp đến Trị Thiên, Huế, Đà Nẵng. Đại tướng Võ Nguyên Giáp chủ trì hội nghị thường trực Quân ủy Trung ương tháng 1 tháng 1975, quyết định mở chiến dịch giành Buôn Ma Thuột. 10. Ngày 21 tháng 4 1975, Xuân Lộc thất thủ, Tổng thống Thiệu từ chức. 11. Chiến dịch Hồ Chí Minh 26 đưa 30 tháng 4, kết thúc lúc 11 giờ 30 ngày 30 tháng 4 năm 1975 khi dinh độc lập bị chiếm, Tổng thống Dương Văn Minh đầu hàng vô điều kiện. 12. Cùng thời điểm, đặc công Hải quân giải phóng Trường Sa. 13. Thanh thiếu niên vẫy cờ mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam trên nóc xe tải giữa đường phố Sài Gòn qua ống kính nhiếp ảnh gia người Pháp Jacques Pavlovsky. 14. Tháng 5 năm 1975, ngày đoàn viên đầy xúc động với cả nụ cười và nước mắt, Đại tướng Võ Nguyên Giáp gặp lại Đại tướng Văn Tiến Dũng tại Sài Gòn, từ tù Lê Văn Thức ôm chầm mẹ trong nước mắt sau khi trở về từ Côn Đảo.